thôi. Đã trời mưa rồi xe cái nó nát nước vô mặt tôi, thì nãy giờ tôi muốn xỉu rồi. Còn hồi tới nơi tự nhiên còn con vợ không mất chồng là hiểu. Cái văng tôi xuống rồi đó. Em sẽ giữ chồng, em sẽ giữ chồng. Đấy, sẽ đi cái xe đó mà chạy nó khắp đầu đó. Quay mà không không cũng bình thường được luôn, rung tay chi trả luôn. Mà hạnh phúc lắm, chạy là hạnh phúc. Vui thiệt. Đó, mai là vô chỗ này nghe là đường á. Đó. Đó. Vui mà dơ nha. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại lần sau.